Triệu Lệ Dĩnh đã hoàn toàn dứt khoát với quá khứ, không còn níu kéo kỳ vọng, cô sống cuộc đời mình một cách tỉnh táo nhất. Điều khó khăn nhất trong một mối quan hệ không phải là sự nồng nhiệt khi ở bên nhau, mà là sự kiềm chế khi xa cách. Những cử chỉ hợp tác vì con cái đã là một sự viên mãn ở mức độ cao. Cuộc sống không phải là để đáp ứng kỳ vọng của người khác, cô ấy đang bước đi vững chắc trên con đường riêng của mình với thái độ độc lập và rạng rỡ. Câu chuyện trên màn ảnh năm đó đã trở thành một kỷ niệm đáng trân trọng đối với nhiều người. Mặc dù bộ phim đã kết thúc từ lâu, nhưng một số người vẫn mơ về một phần tiếp theo hoàn hảo. Mỗi khi chúng ta nhìn thấy hình ảnh quen thuộc ấy thoáng qua ở cổng trường vì con cái, sự tương tác nhẹ nhàng, kiềm chế và tĩnh lặng ấy luôn gợi lên những cảm xúc trong lòng người xem, thậm chí tự động hình dung ra một cảnh đoàn tụ ấm lòng được mong chờ từ lâu. Mọi người luôn cảm thấy rằng, miễn là không có những tranh cãi nhỏ nhặt, miễn là vẫn còn đứa con chung làm sợi dây ràng buộc, thì sự hòa giải dường như sắp xảy ra. Có lẽ đó là sự ám ảnh của công chúng với tình yêu đẹp đẽ, hoặc có thể là khát vọng về một kết thúc có hậu cho người khác, một niềm hy vọng mà chúng ta ấp ủ vượt ra ngoài cuộc sống đời thường. Suy cho cùng, cuộc sống không phải là một kịch bản, logic của hiện thực thường khắc nghiệt hơn nhiều so với trí tưởng tượng lãng mạn. Quay ngược lại 2 năm trước, bức thư chính thức của luật sư đã đóng vai trò như một ranh giới rõ ràng, chấm dứt mọi suy đoán và ảo tưởng. Không có chuyện sống chung, không có tin đồn vô căn cứ về việc mang thai, và chắc chắn không có màn kịch tái hôn được dàn dựng kỹ lưỡng từ bên ngoài. Trong tuyên bố đó, những lựa chọn của quá khứ và ranh giới của hiện tại đã được xác định rõ ràng. Vào thời điểm đó, sự náo động trên mạng đột ngột lắng xuống, chỉ còn lại lập trường kiên quyết và thẳng thắn của các bên liên quan, nói với tất cả những người chứng kiến, một số con đường, một khi đã bước qua, thực sự đã kết thúc. Nhìn lại xa hơn nữa, hai người gặp nhau trên phim trường, kết hôn dưới ánh đèn sân khấu, và sau đó chọn cách chia tay một cách êm đẹp khi con đường sự nghiệp của họ rẽ lối. Điều này, tự nó đã là dấu hiệu của sự chín chắn và sáng suốt. Điều khó khăn nhất trong một mối quan hệ không phải là niềm đam mê khi ở bên nhau, mà là sự kiềm chế khi chia ly. Việc có thể gạt bỏ những bất bình cá nhân vì lợi ích của con cái và duy trì một mối quan hệ hòa bình, hợp tác là điều hiếm thấy ngay cả trong thế giới của danh vọng và tiền bạc. Chúng ta thường thấy sự đổ lỗi lẫn nhau sau khi chia tay, vì vậy khi thấy sự bình tĩnh và khách quan này, chúng ta có xu hướng lãng mạn hóa nó vì chúng ta không quen với điều đó. Thực tế, sự khách quan này chính là sự tôn trọng tốt nhất dành cho quá khứ của nhau. Sự tập trung của cô ấy đã chuyển hướng từ lâu. Cô ấy đang từng bước leo lên nấc thang sự nghiệp trong lĩnh vực điện ảnh và truyền hình, từ việc trau dồi kỹ năng trong các bộ phim truyền hình của CCTV đến việc được các thương hiệu quốc tế công nhận, tất cả là nhờ sự cống hiến hết mình trước ống kính. Khi màn đêm buông xuống, sau khi tẩy trang lộng lẫy, cô dành phần thời gian còn lại cho đứa con nhỏ, hoặc đắm mình vào kịch bản hoặc rèn luyện thể chất và ý chí thông qua tập luyện. Lối sống này là một hình thức tự chiêm nghiệm thuần túy. Những tin đồn về mối quan hệ của cô dường như hoàn toàn lu mờ trước người phụ nữ tập trung vào sự phát triển bản thân này. Cô không cần hôn nhân để chứng minh điều gì, cũng không cần kỳ vọng của người khác lấp đầy cuộc sống của mình. Sự độc lập là huy hiệu danh dự rực rỡ nhất của cô. Sự rõ ràng này có lẽ là điều mà nhiều người thiếu. Mọi người luôn thích đòi hỏi sự hoàn hảo, cảm thấy rằng nếu họ không ở bên nhau, mọi thứ sẽ là điều hối tiếc. Nhưng nếu nhìn từ góc độ dài hạn hơn, sự chia ly là để trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Thái độ hợp tác vì lợi ích của con cái đã là một sự viên mãn ở mức độ cao. Thay vì áp đặt một cái kết thông qua lăng kính giả tạo, có lẽ bài học chúng ta nên học hỏi nhiều hơn là trân trọng sự cân bằng tự nhiên giữa sự nghiệp và cuộc sống của người phụ nữ, và tôn trọng sự lựa chọn tỏa sáng một mình của mỗi người. Câu nói của Triệu Lệ Dĩnh trong cuộc phỏng vấn đã ngay lập tức nâng tầm vị thế của các ngôi sao hàng đầu trong ngành giải trí Trung Quốc lên một đẳng cấp hoàn toàn mới.
Khi người dẫn chương trình nhận xét về việc cô luôn được làm việc với một nhóm các nam ngôi sao tài năng, cô đã đáp lại với một nụ cười nhẹ, họ nên ghen tị với tôi, vì tất cả họ đều được làm việc với tôi. Vào ngày bài đăng này trở thành xu hướng trên mạng xã hội, tôi đã lướt qua hàng trăm bình luận, hầu hết đều khen ngợi cô ấy, nói rằng đây mới chính là hình mẫu của một ngôi sao hàng đầu. Nhiều người nói rằng sau khi đọc bài này, họ cuối cùng cũng hiểu tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại nổi tiếng suốt hơn một thập kỷ, vị thế của cô ấy vẫn vững chắc và không thể lay chuyển. Bầu không khí hiện tại trong ngành giải trí Trung Quốc thực sự rất kỳ lạ. Ngay khi một nghệ sĩ trở nên nổi tiếng vang dội, họ lập tức có cảm giác mình vượt trội và được mọi người tung hô ở bất cứ đâu họ đến. Theo thời gian, nhiều người thực sự bắt đầu cảm thấy mình hơn người và cho rằng mọi thành tựu của mình đều xứng đáng với điều đó. Anh ta nhận hết công lao về mình thay cho các cộng sự và toàn bộ ekip. Anh ta cho rằng mọi người làm việc cùng anh ta đều được hưởng lợi từ sự nổi tiếng của anh ta và chính anh ta là người đã gánh vác cả nhóm. Họ tranh giành vị trí hàng đầu, thời lượng lên sóng và thậm chí cả các tài liệu quảng cáo để vượt mặt đối thủ. Cứ như thể chỉ cần thiếu một chút thôi cũng khiến họ gặp bất lợi và mất đi vị trí dẫn đầu. Trong bối cảnh này, lời nói của Triệu Lệ Dĩnh càng đáng chú ý hơn. Bà không cố tình tỏ ra khiêm nhường, cũng không dùng đến thái độ trịch thượng, đó chỉ là một nhận xét bình thường thể hiện sự hiểu biết sâu sắc mà bà đã tích lũy được trong hơn một thập kỷ. Trong ngành giải trí có một câu nói được nhiều người chấp nhận rằng làm việc với Triệu Lệ Dĩnh sẽ giúp sự nghiệp của nam diễn viên thăng tiến. Câu nói này đã tồn tại gần 10 năm nay và không phải là không có cơ sở. Từ Trần Tiêu trong Huyền thoại Lỗ Chân đến Hà Hữu Lý trong Hành trình của Hoa, Lâm Ân Nhân trong Điệp viên công chúa và Phùng Thiệu Phong trong Câu chuyện Minh Lan, mỗi khi một bộ phim truyền hình trở nên nổi tiếng, danh tiếng và sự nổi bật của các nam diễn viên phụ đều tăng vọt. Sau đó, bộ phim truyền hình Gió thổi nửa mùa hè đã đưa Oh Hao trở nên nổi tiếng, và sau khi bộ phim Nghiêm túc mà cô đóng cùng Hoang Xeo Minh được phát sóng, hình ảnh công chúng của Hoang Xeo Minh cũng được cải thiện đáng kể. Với nhiều ví dụ như vậy, người ta nói rằng Triệu Lệ Dĩnh sinh ra để mang lại may mắn cho các bạn diễn, đó là một hiện tượng kỳ lạ. Ít người tìm hiểu sâu hơn về sự thật, đây không phải là một loại nghệ thuật huyền bí nào cả, tất cả là kết quả của tính cách và sự chuyên nghiệp của cô ấy, được xây dựng từng bước một. Nếu bạn biết cô ấy như thế nào khi mới bước chân vào ngành, có lẽ bạn sẽ hiểu. Triệu Lệ Dĩnh không được đào tạo bài bản về diễn xuất. Khi bước chân vào ngành giải trí, cô không có mối quan hệ hay thế lực nào và đã dành 7 năm làm diễn viên quần chúng tại hãng phim Hành Văn Thế Giới. Cô đóng những vai phụ không có lời thoại và những vai người hầu gái chỉ xuất hiện vài cảnh. Cô thậm chí còn không có quyền lựa chọn vai diễn của mình. Hồi đó, cô ấy sẽ vui mừng cả ngày nếu có cơ hội được xuất hiện trên màn ảnh. Cô ấy hiểu rất rõ sự khó khăn mà các diễn viên hạng thấp phải đối mặt để thành công trong ngành, và cô ấy cũng hiểu rất rõ cảm giác thiếu thốn nguồn lực và không có ai hướng dẫn. Vì bản thân từng trải qua khó khăn khi không có nguồn lực và không ai hướng dẫn, cô ấy chưa bao giờ gây khó khăn cho những người mới bước chân vào ngành, cũng không bao giờ cản trở con đường thành công của bất kỳ ai. Sau khi nổi tiếng, cô ấy không bao giờ tỏ vẻ là ngôi sao hàng đầu và cũng không bao giờ kiêu ngạo trong quá trình quay phim. Khi diễn xuất cùng các bạn diễn, cô ấy không bao giờ cố gắng lấn át hay giành lấy sự chú ý. Nếu một diễn viên khác không có tâm trạng tốt, cô ấy sẽ giảm tốc độ, chờ họ thích nghi và kiên nhẫn hợp tác, đảm bảo mọi cảnh quay đều diễn ra suôn sẻ. Cô ấy không bao giờ tỏ ra xa cách khi làm việc với các diễn viên mới hoặc các vai phụ nhỏ. Nếu ai đó không hiểu điều gì đó, cô ấy sẽ trực tiếp hướng dẫn, tạo điều kiện cho người mới thể hiện khả năng diễn xuất mà không bao giờ chiếm lấy sự chú ý của họ. Tôi đã nghe nhiều thành viên trong đoàn làm phim từng làm việc với cô ấy nói rằng cô ấy không bao giờ tỏ ra chảnh chọe trên phim trường và không bao giờ đưa ra những yêu cầu vô lý chỉ vì cô ấy là ngôi sao hàng đầu.
Cô ấy luôn đúng giờ khi quay phim, thuộc lòng lời thoại và giúp toàn bộ đoàn làm việc diễn ra suôn sẻ. Khi diễn xuất, cô ấy không bao giờ chỉ nghĩ đến việc cảnh quay của mình có đẹp hay không, hoặc mình có bao nhiêu thời lượng xuất hiện trên màn ảnh. Cô ấy luôn cân nhắc đến hiệu quả tổng thể của bộ phim và thành quả của toàn bộ đoàn làm phim. Cô ấy luôn nhớ rằng các diễn viên bổ sung cho nhau. Trong những năm qua, cô ấy liên tục vượt qua giới hạn diễn xuất của mình, đảm nhận các vai diễn trong phim cổ trang, phim lịch sử, phim đương đại và phim nghiêm túc. Cô ấy dám thử sức với mọi thể loại và mọi loại nhân vật. Sự đa tài của cô ấy là không ai sánh kịp trong toàn bộ ngành giải trí Trung Quốc. Bất kể địa vị hay phong cách diễn xuất của bạn diễn, cô ấy luôn có thể xử lý tốt diễn xuất của họ và bắt kịp nhịp độ, liên tục đạt được kết quả xuất sắc. Trong suốt quá trình quay phim, nếu các bạn diễn của cô ấy tài năng, họ có thể tận dụng nền tảng này để được biết đến nhiều hơn và thu hút nhiều sự chú ý hơn. Nói thẳng ra, cái gọi là bùa may mắn của cô ấy đối với các đối tác không phải là may mắn bẩm sinh, mà đơn giản là sự chuyên nghiệp hàng đầu kết hợp với phẩm chất tốt đẹp. Cô ấy không chiếm đoạt công lao, không độc quyền, sẵn sàng tạo cơ hội cho người khác và sẵn sàng giúp đỡ đối thủ thành công. Sức mạnh thực sự nằm ở việc không bao giờ tìm cách độc chiếm mọi vinh quang. Chỉ những nghệ sĩ nửa vời mới luôn sợ người khác cướp mất công lao của mình và cố gắng giành lấy tất cả sự tín nhiệm cho bản thân. Triệu Lệ Dĩnh đã nổi tiếng hơn một thập kỷ mà không hề vướng phải bất kỳ scandal lớn nào liên quan đến danh dự, và hình ảnh công chúng của cô vẫn vô cùng ổn định. Điều này không phải nhờ bí quyết nào cả, mà là nhờ sự tỉnh táo và sáng suốt của cô. Cô ấy đã tự mình vươn lên từ đáy xã hội, hiểu rõ mỗi cơ hội đều phải trải qua khó khăn gian khổ. Vì vậy dù ở vị trí nào, cô ấy cũng không bao giờ coi thường những người ở dưới. Bản thân cô ấy đã đủ tỏa sáng, và cô ấy sẵn sàng nhường chỗ cho người khác tỏa sáng. Trước đây, người ta thường chỉ trích cô ấy vì thiếu học thức, cho rằng cô ấy thiếu văn hóa và thiếu chiều sâu. Nhưng quan điểm không liên quan gì đến học vấn, nó phụ thuộc vào những gì bạn đã trải qua trong cuộc sống, những khó khăn bạn đã chịu đựng và liệu bạn có hiểu được sự đồng cảm hay không. Ngành giải trí Trung Quốc có rất nhiều ngôi sao hàng đầu, và tỷ lệ thay đổi nhanh đến mức đáng sợ. Những người từng ở đỉnh cao vài năm trước có thể biến mất trong vòng 1 hoặc 2 năm. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã duy trì vị trí hàng đầu trong hơn một thập kỷ, từ việc đóng những vai phụ trở thành một ngôi sao hàng đầu, và điều đó có lý do của nó. Nhiều người nổi tiếng, sau khi trở nên nổi tiếng, thường bận tâm đến việc củng cố vị thế và kiểm soát mọi nguồn lực, lo sợ người khác sẽ lấy đi dù chỉ một chút. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh thì khác, cô luôn tập trung vào việc phát triển sự nghiệp của bản thân đồng thời giúp đỡ người khác thành công. Cô ấy không bao giờ coi các dự án hợp tác là cơ hội để đối phương lợi dụng thành công của mình. Ngược lại, cô ấy xem việc hợp tác với các diễn viên khác nhau là cơ hội để cùng học hỏi lẫn nhau. Lần này, cô ấy chỉ đơn giản nói lên điều mình luôn nghĩ như vậy. Triệu Lệ Dĩnh có một số bộ phim truyền hình mới sắp ra mắt và các nam diễn viên đóng cặp với cô đều khá nổi bật. Vẫn còn phải chờ xem ai sẽ là người tiếp theo được công chúng biết đến rộng rãi qua các tác phẩm của mình. Tôi chỉ tự hỏi liệu những người nổi tiếng trong ngành giải trí Trung Quốc, những người đang bận rộn tranh giành vị trí hàng đầu và công nhận mỗi ngày, và luôn hành xử như thể họ là ngôi sao hàng đầu, có nhìn thấy điều này và có một cái nhìn khác đi không?